Alors, vous connaissez tous le Doppler, vous avez tous utilisé une machine d'échographie et vous savez certainement que le Doppler est utile en obstétrique pour trois choses et que trois choses. Và chúng ta biết rằng là chúng ta sẽ sử dụng Doppler ở trong sử dụng ở trong cái máy siêu âm và Doppler để làm phục vụ ba vấn đề. La surveillance du bien-être du fœtus, pour le dépistage des pathologies où il y a une anémie du fœtus, et pour regarder les vaisseaux, ce que l'on appelle une angiographie fœtale. Và chúng ta thấy rằng là có ba vấn đề mà trong Doppler có thể làm được, đấy là chúng ta phải kiểm tra xem là cái tình trạng sức khỏe của thai nhi nó có tốt hay không. Cái thứ hai là đánh giá những cái tình trạng của thai nhi có bị thiếu máu hay không, và với cái tình trạng và đánh giá những cái chức năng của các cái mạch máu ở trong của thai nhi. On va commencer par le plus simple, qui est l'angiographie du fœtus, c'est-à-dire regarder les vaisseaux sur une imagerie deux dimensions. Và chúng ta thấy bắt đầu bằng cái phần mà dễ nhất, đấy là chúng ta sẽ xem về các cái hệ thống mạch của thai nhi bằng cái hình ảnh siêu âm hai chiều. Alors, on commence par une pathologie qui est une malformation du cerveau du fœtus, une malformation vasculaire qui se passe dans la tête du fœtus. Và chúng ta vào một cái bệnh lý đầu tiên mà nó đi qua ở cái tổ chức não của thai nhi. Il s'agit d'une malformation artério-veineuse. Và đây là một cái bệnh lý về bất thường về cái nối động tĩnh mạch. Qui s'appelle un anévrisme de la veine de Galien. Và chúng ta đây gọi là phình tĩnh mạch Galien. C'est une malformation que l'on voit au troisième trimestre de la grossesse le plus souvent. Và chúng ta thấy rằng là phải xem vào cái giai đoạn vào 3 tháng cuối của thai nhi. Et puis qui avant que l'on mette le Doppler, avant de mettre le Doppler, on voit une dilatation des ventricules et une grosse masse au milieu du cerveau. Trước khi mà đặt Doppler thì chúng ta nhìn thấy cái hình ảnh đầu tiên ở trên siêu âm hai chiều, đấy là chúng ta nhìn thấy rằng là giãn não thất, và cái thứ hai nữa là có một cái khối ở phía giữa của cái đường giữa của cấu trúc não. Parfois, avant de regarder le cerveau, ce que l'on voit, c'est une maladie du cœur du fœtus. Và đôi khi thì trước khi mà nhìn thấy quan sát cái tổ chức não thì chúng ta có thể quan sát cái tim của thai nhi. Parce qu'il s'agit d'une grosse malformation artério-veineuse et pour lequel le cœur parfois doit fournir un effort beaucoup plus important que l'effort normal du cœur du fœtus. Và chúng ta thấy rằng là vì là do là có cái phình của tĩnh mạch Galien như thế cho nên là cái tim nó hoạt động rất là nhiều và tạo nên cái hình thái bất thường của tim. C'est une malformation qui est extrêmement grave parce que elle est grave pour le cerveau du bébé et elle est grave aussi pour le cœur du bébé. Và đây là một cái bất thường rất là nặng, ngoài cái việc là bất thường rất là nặng cho cái tổ chức não của thai nhi, còn là một cái bất thường nặng cho tim của thai nhi. Le pronostic dans toutes ces séries internationales est effroyable, avec une mortalité qui est au-delà de 50%. Le pronostic dans toutes les séries internationales est effroyable, très mauvais, avec une mortalité de plus de 50%. Tức là cái tiên lượng của cái bệnh lý này ở trên thế giới thì đều thấy rằng là cái tiên lượng này cực kỳ xấu và chiếm tỷ lệ tử vong là gần như trên 50%. Le Doppler ici, lorsque vous voyez cette masse dans le crâne du bébé, vous allumez le Doppler couleur, vous connaissez tous ce Doppler couleur, et on voit cette grosse masse avec tous les vaisseaux qui rentrent dedans. Et on peut même faire une reconstitution 3 dimensions de la masse. Và chúng ta thấy rằng là trên cái hình ảnh siêu âm hai chiều chúng ta nhìn thấy một cái khối như thế ở trong đền sọ của thai nhi. Tuy nhiên là khi mà chúng ta đặt cái Doppler lên thì chúng ta thấy đấy là có cái phổ của mạch, và chúng ta có thể dựng cái hình ảnh đấy trên cái siêu âm 3 chiều. Autre exemple. Một cái ví dụ khác. Tu peux avancer. Voilà. Lorsque vous regardez une coupe du périmètre abdominal, vous voyez la vessie, et parfois vous voyez une petite masse liquidienne devant.
Và nếu như ảnh siêu âm 3 chiều, siêu âm 2 chiều ở trên bụng, chúng ta thấy rằng là có một cái hình ảnh của cái bàng quang, và phía trước cái bàng quang thì chúng ta nhìn thấy có một khối trống âm. Et pour savoir ce qu'est cette petite masse, vous allumez le Doppler couleur et on voit qu'en fait c'est un prolongement de la veine ombilicale. Và để biết xem là cái hình ảnh mà ở trên siêu âm 2 chiều này là cái gì, khi chúng ta phổ Doppler lên thì chúng ta nhìn thấy rằng là đấy là chính là một hình ảnh mạch, mà đấy là cái hình ảnh kéo dài của những mạch rốn. C'est très fréquent et ce n'est pas grave. Và thì chúng ta thấy rằng là rất là đôi khi chúng ta rất là hay gặp, và đây là một cái bệnh lý không có gì là nặng nề cả. Voilà. Angiomépathie. Un angiomépathie est une petite malformation vasculaire qui se passe au milieu du foie. Đây là một cái khối u máu mà của gan, và chúng ta thấy rằng là nó đi vào giữa của cái vùng gan. Et lorsque l'on regarde au Doppler, on voit un petit peu de Doppler un peu partout dans le foie et surtout ici au sein de la petite tumeur vasculaire. Và chúng ta thấy là khi chúng ta đặt Doppler lên thì chúng ta nhìn thấy rằng là khi mạch nó phổ là gần như là khắp nơi, và đặc biệt là có một cái khối nằm ở giữa cái vùng gan. C'est parfaitement bénin également et ça va disparaître après la naissance. Và cái hình ảnh này thì rất là lành tính, và em bé sau sinh thì sẽ bị biến mất cái hình ảnh. Au premier trimestre, on peut regarder le cœur des bébés. Trong 3 tháng đầu chúng ta có thể quan sát thấy tim của thai nhi. Et on peut voir parfois des malformations cardiaques qui sont extrêmement importantes de faire le diagnostic avant la naissance. Và đôi khi ở trong 3 tháng đầu chúng ta có thể quan sát thấy những cái bất thường của tim rất là nặng nề, mà sau đấy thì chúng ta chẩn đoán sau sinh. Et en particulier cette malformation qui s'appelle la transposition des gros vaisseaux. Và một cái bệnh lý mà chúng ta thấy đấy là đảo gốc động mạch. Cette malformation, on a montré que lorsqu'on fait le diagnostic avant la naissance, le pronostic est excellent lorsqu'un chirurgien cardiaque les opère après la naissance dans une bonne condition. Chúng ta thấy rằng nếu mà chúng ta chẩn đoán được cái đảo gốc động mạch này trước sinh, thì sau đấy thì các cái nhà phẫu thuật về tim mạch của nhi khoa sẽ điều trị rất là tốt và có cái kết quả rất là tốt nếu mà chúng ta có một cái sự chuẩn bị rất là kỹ càng. Ce sont des enfants qui vont grandir jusqu'à l'âge de 90 ans et qui vont pouvoir faire du sport et qui vont aller bien. Và cái đứa trẻ này vẫn lớn lên hoàn toàn khỏe mạnh và có thể là luyện tập thể thao bình thường. Si on ne fait pas le diagnostic avant la naissance, les enfants meurent. Mà nếu chúng ta không chẩn đoán được cái đảo gốc động mạch này trước sinh thì đứa trẻ sinh ra sẽ bị chết. Et le signe principal, c'est lorsque les deux gros vaisseaux du cœur qui sortent du ventricule sont parallèles et ils ne se croisent pas. Và cái mà dấu hiệu đầu tiên mà chúng ta có thể chẩn đoán đấy là gì? Đấy là hai cái mạch máu lớn đi ra mà nó không bắt chéo nhau như thế này, mà nó lại đi song song. On peut faire d'autres types de diagnostics qui sont moins intéressants, mais parfois on les voit, et en particulier le tronc artériel commun. Và có một cái hình ảnh rất là ít gặp nhưng mà chúng ta cũng có thể nhìn thấy đấy là có một thân trung động mạch. Dans le tronc artériel commun, il y a un seul vaisseau qui sort du cœur, il n'y a pas une aorte et une artère pulmonaire. Và chúng ta thấy một thân trung động mạch đấy là gì? Đấy là chỉ có một cái mạch máu lớn đi ra khỏi tim, không có động mạch chủ, không phải là động mạch phổi. Et de ce gros vaisseau qui sort avec une seule valve naissent deux vaisseaux qui sont l'aorte et l'artère pulmonaire. Và sau khi đi ra khỏi tim thì nó chỉ có một cái van duy nhất, và sau đấy thì nó tạo nên là động mạch chủ và động mạch phổi. Ici, le Doppler vous permet de confirmer une image que vous avez pu suspecter en échographie bidimensionnelle. Và chính nhờ Doppler mà chúng ta có thể khẳng định được cái chẩn đoán của nó trên hình ảnh nghi ngờ trên siêu âm 2 chiều. Parfois, il se passe des choses à l'échographie que l'on ne comprend pas. Đôi khi thì có những cái hình ảnh về trên siêu âm mà chúng ta không hiểu được. En particulier lorsque l'on voit un gros rein anormal. Ví dụ như đôi khi chúng ta nhìn thấy là cái quả thận rất là to và không bình thường. En allumant le Doppler couleur sur ces zones tumorales anormales, on peut en apprécier le contenu vasculaire. Và nếu mà chúng ta đặt Doppler lên thì trên cái hình ảnh cái khối mà không bình thường này thì chúng ta nhìn thấy nó
chứa rất là nhiều hình ảnh của mạch máu. Mais les tumeurs rénales sont extrêmement rares avant la naissance, très très rares. Và cái u này thì cực kỳ là hiếm ở lúc sinh ra. Le pronostic, ça dépend c'est sûrement bon. Il faut les opérer après la naissance. Và với hình ảnh như thế này thì cái tiên lượng của thai nhi rất là sau sinh thì rất là tốt, thì người ta có thể phẫu thuật được. Beaucoup moins rares sont les séquestrations pulmonaires. Và một cái bệnh lý nữa cực kỳ hiếm đấy là cái phổi điện lập. Ça c'est moins rare et c'est très intéressant d'en faire le diagnostic avant la naissance. Và nó thực sự là rất là hiếm nhưng mà cần phải chẩn đoán đợt trước sinh. C'est très intéressant parce que parfois ces enfants après la naissance vont nécessiter une intervention chirurgicale qui va guérir complètement le bébé. Vì nếu mà chúng ta chẩn đoán được trước sinh chẳng hạn thì khi đứa trẻ này khi ra ngoài và được phẫu thuật thì nó được điều trị hoàn toàn, khỏi hoàn toàn. Alors qu'est-ce que c'est que la séquestration? La séquestration c'est un petit morceau de poumon en plus, mais qui n'est séparé du reste du poumon. Il n'y a pas de bronche et il n'y a pas de vaisseaux qui viennent des artères pulmonaires. Và chúng ta thấy rằng là phổi biệt lập là gì? Đấy là một cái phần của phổi, nhưng mà nó không hề có các cái khí quản khí phế quản, mà nó chỉ là một cái phần của phổi, và cái mạch máu và nuôi dưỡng của cái phổi biệt lập này là đi ra từ cái động mạch chủ. Ce petit morceau de poumon est parfois très gros et se manifeste par une image hyper échogène. Và đôi khi cái phổi biệt lập này thì có cái hình ảnh rất là to, và trên hình ảnh siêu âm thì chúng ta nhìn thấy rằng là đấy là hình ảnh tăng âm. Lorsque l'on met le Doppler, et il faut regarder le Doppler sur les images hyper échogènes du poumon. Và lúc đấy thì chúng ta phải đặt cái hình ảnh Doppler ở trên cái khối mà có tăng âm đấy. Parce que parfois on voit un petit vaisseau qui naît de l'aorte. Vous voyez le petit vaisseau ici, et on peut le voir aussi en Doppler. Và chúng ta thấy rằng là cái phổi biệt lập thì bao giờ cũng được nuôi dưỡng bằng cái mạch máu của cái động mạch chủ, cho nên là nếu mà chúng ta đặt phổi Doppler lên thì chúng ta có thể nhìn thấy được cái mạch máu đi từ động mạch chủ đi ra để nuôi dưỡng cái khối u này. Et lorsque vous voyez une image hyperéchogène du poumon avec un petit vaisseau qui naît de l'aorte, il s'agit forcément d'une séquestration pulmonaire. Và cho nên là khi chẩn đoán chúng ta thấy rằng là nếu với một cái hình ảnh rằng là có một cái hình ảnh tăng âm hoặc là lồng ngực hoặc là ổ bụng, và nhìn thấy một cái mạch máu mà đi ra từ động mạch chủ thì đấy chắc chắn đấy là chính là cái hình ảnh của phổi biệt lập. Et pour les pédiatres, c'est très important parce que parfois le traitement, c'est l'embolisation et pas la chirurgie. Và đối với các cái nhà nhi khoa thì cực kỳ là quan trọng, vì sau đấy thì người ta chỉ làm nút mạch là được, không cần phải làm phẫu thuật. Maintenant, on a fait les choses faciles et on va regarder les autres types de Doppler que l'on utilise. Và bây giờ chúng ta sẽ xem những cái hình ảnh Doppler khác mà chúng ta có thể sử dụng. Alors, le signal que l'on enregistre en Doppler atteste la différence de fréquence que l'on va observer à une équation. Và chúng ta thấy rằng là các cái tín hiệu của Doppler thì chúng ta được ghi lại và được tính theo cái delta F. Delta F, ça représente l'intensité du signal que vous allez pouvoir mesurer. Và chúng ta thấy rằng delta F đấy như là cái cường độ của cái tín hiệu mà chúng ta đo được. Ce delta F dépend de la vitesse du sang dans le vaisseau. Và cái delta F này là hoàn toàn phụ thuộc vào cái tốc độ của mạch máu. Ça va dépendre des tissus et de la quantité de tissus que la sonde va devoir traverser pour arriver jusqu'au vaisseau. Và phụ thuộc vào cái tổ chức mà các cái sâu và cái sóng mà nó có thể đi qua để đi vào trong cái mạch máu. La fréquence d'émission de la sonde en Hertz. Và cái tần suất của nó đi qua. Et le plus important, c'est l'angle entre la sonde et le vaisseau. Và cái quan trọng nhất là cái góc giữa cái sóng siêu âm và cái mạch máu. Ce qui est important dans cette formule, c'est le cosinus de l'angle que fait la sonde avec le vaisseau. Và chúng ta thấy rằng là cái tính của cái cos này chính là do là cái sóng siêu âm và cái góc của cái mạch máu. Le deuxième paramètre dont on va discuter, c'est la vitesse circulatoire, la vitesse du sang dans le vaisseau. Và cái thứ hai mà chúng ta cần quan tâm đấy là tốc độ của các cái máu của cái dòng máu.
Souvenez-vous de vos cours de mathématiques. Cosinus de 90, le cosinus d'un angle de 90 degrés, ça vaut 0. Và chúng ta nhớ rằng ở trong toán học thì là cốt mà của cái góc của 90 độ thì bằng 0. Donc lorsque votre sonde est parfaitement perpendiculaire au vaisseau et que le faisceau d'ultrasons est perpendiculaire au vaisseau, vous avez un cosinus de 90 qui vaut 0. Nếu mà chúng ta đưa một đặt cái sóng siêu âm, cái đầu dò siêu âm mà đi vào và lại là vuông góc hoàn toàn với cái mạch máu này thì chúng ta sẽ thấy là cái cos của nó là bằng 0. Et donc vous n'allez rien enregistrer. Và lúc đấy thì chúng ta chẳng ghi được cái gì. Et donc il ne faut jamais que la sonde soit à 90 degrés avec le vaisseau que vous voulez analyser. Và đừng có bao giờ đặt cái sóng siêu âm mà đặt cái đầu dò vuông góc với cái sóng siêu âm như thế, vì rằng là nếu mà với cái mạch máu mà chúng ta muốn là để thăm dò, nếu mà chúng ta đặt cái đường vuông góc như thế thì chúng ta không thể nào đánh giá được cái gì cả. Plus vous allez pencher la sonde d'un côté ou de l'autre, plus vous allez avoir un signal fort. Và nếu mà chúng ta nghiêng cái đầu dò hoặc là sang bên trái hoặc là sang bên phải thì lúc đấy thì chúng ta sẽ có một cái tín hiệu mạnh nhất. L'autre paramètre qui va influencer la qualité du signal que vous allez enregistrer en Doppler, que ce soit en Doppler couleur ou en Doppler pulsé, ça va être la vitesse de propagation du sang dans le vaisseau. Và cái thứ hai mà ảnh hưởng đến cái giá trị của nó đấy chính là tốc độ của cái dòng máu. Pour les vaisseaux qui sont très très lents, les veines où l'écoulement est très lent, vous allez aussi avoir ici une différence de fréquence mesurée très très petite. Và chúng ta thấy rằng là nếu chúng ta đặt Doppler vào động mạch và tĩnh mạch chẳng hạn thì cái tốc độ của nó rất là chậm, cho nên là cái giá trị của nó cũng rất là thấp. Donc les deux choses que vous devez garder à l'esprit, c'est d'avoir une sonde qui a un angle le plus loin possible de 90 degrés avec le vaisseau et de ne pas essayer de mesurer des vaisseaux dans lesquels le sang circule trop lentement. Và cho nên là có hai cái điều mà các bạn cần nhớ khi làm siêu âm đấy là gì? Là không bao giờ đặt cái sóng siêu âm mà vuông góc với được quá vuông góc 90 độ với là mạch máu. Và cái thứ hai nữa là đừng có đánh giá ở những cái mạch máu mà có tốc độ quá chậm. Alors il existe beaucoup de façons d'utiliser l'effet Doppler en échographie. Vous avez le système duplex. Có rất là nhiều các cái hệ thống để đánh giá về cái Doppler. Cái thứ nhất là hệ thống đôi duplex. Vous avez une image bidimensionnelle et à côté vous avez un flux que vous mesurez sur une lignée de visée Doppler. Đấy là cái hình ảnh siêu âm hai chiều mà chúng ta nhìn thấy, vào bên cạnh đấy thì chúng ta nhìn thấy được các cái sóng siêu âm Doppler. Vous avez aussi un système duplex avec codage couleur, où vous avez une image bidimensionnelle et le codage en couleur du sens du flux sur l'image. Và cái thứ hai là chúng ta nhìn ngoài cái hình ảnh là siêu âm hai chiều đấy thì chúng ta có thể là có cả đặt siêu âm màu lên thì chúng ta có cả hình ảnh của sóng siêu âm màu. Et ici la couleur vous donne le sens du flux, est-ce que ça s'approche ou est-ce que ça s'éloigne de la sonde, et la vitesse dans le vaisseau. Và với cái Doppler màu thì chúng ta có thể đánh giá được là cái dòng chảy nó đi đến gần đầu dò hay là đi xa đầu dò. Cái thứ hai nữa là đánh giá được cái tốc độ của dòng máu. Et vous avez des systèmes triplex où vous avez à la fois l'image bidimensionnelle, à la fois le codage couleur et la vitesse dans un petit échantillon dans une visée Doppler. Và chúng ta thấy rằng là một cái hệ thống siêu âm nữa đấy là hệ thống siêu âm là 3 chiều. Đấy là gì? Ngoài cái hình ảnh siêu âm 2 chiều chúng ta nhìn thấy cái Doppler màu và chúng ta có thể đánh giá được cái tốc của nó. Plus vous allez utiliser de fonctions complexes, en particulier le système triplex, moins vous allez avoir une qualité de la mesure qui sera bonne. Và nếu mà chúng ta càng sử dụng những cái chức năng mà phức hợp quá, là ví dụ như triplex chẳng hạn, thì chúng ta sẽ thấy rằng cái chất lượng của nó lại càng kém. Dùng càng cái máy nó càng tốt thì cái chất lượng nó lại càng kém. Parce que malgré tous les progrès de l'informatique et tous les progrès des machines d'échographie, lorsque vous mettez les trois fonctions ensemble, ça ralentit beaucoup la cadence de l'image. Và chúng ta thấy rằng là mặc dù là với những cái tiến bộ của kỹ thuật về khoa học, nhưng mà nếu mà chúng ta sử dụng những cái phức hợp mà quá càng nhiều phức hợp bao nhiêu thì nó sẽ làm cho cái ảnh hưởng nhiều đến cái chất lượng của cái hình ảnh. Enfin, un des plus intéressants aujourd'hui, qui a fait son entrée dans les Doppler le plus récemment, est le Doppler puissance.
Và chúng Doppler ta énergie. và cái điều có một cái Doppler nữa đấy là Doppler năng lượng. Et là, ce que l'on matérialise, c'est la concentration en cellules qu'il y a dans le vaisseau. Và đấy chính là cái sự tập trung của các cái tế bào trong mạch máu. Avec cette méthode d'imagerie Doppler, elle est beaucoup moins sensible à tous les problèmes que l'on avait vus dans les images, dans les problèmes d'avant, sur le effet Doppler. Và chúng ta thấy rằng là với cái mà Doppler năng lượng này thì nó lại cũng có những cái nhược điểm giống như là cái Doppler mà lúc nãy tôi vừa nói. Ça dépend beaucoup moins de l'angle de la sonde avec le vaisseau analysé et ça a une meilleure détection des flux lents. Và cái này thì nó ít phụ thuộc vào cái góc của cái sóng siêu âm. Cái thứ nhất là phụ thuộc ít thuộc vào góc, và cái thứ hai nữa là ít phụ thuộc vào cái tốc độ của dòng máu. Mais on n'a pas la direction du sang. Nhưng mà điều với cái Doppler năng lượng thì chúng ta không biết được cái dòng chảy, tức là không biết được là đi xa hay đi gần của đầu dòng. Voilà. Alors, la première chose à faire lorsque l'on commence à faire une analyse Doppler, c'est évidemment de régler les deux problèmes que l'on a évoqués au départ, de travailler sur l'angle d'incidence du faisceau ultrasonore avec le vaisseau analysé. Chúng ta thấy rằng là phải chỉnh cái thứ nhất là chỉnh cái góc mà chúng ta muốn đo cái mạch máu. Et de régler la PRF, la Pulse Repetition Frequency. Và cái thứ hai là chúng ta phải chỉnh cái PRF, tức là cái PRF là cái gì nhỉ? Qui est la fréquence d'émission de la sonde. Đấy là tốc độ của dòng chảy. Tần suất lặp lại xung. Et de régler la PRF pour optimiser la détection de la vitesse en fonction de la vitesse du sang dans le vaisseau analysé. Và chúng ta thấy rằng là với cái mà chỉnh cái lặp lại dòng tần suất này thì nó có thể là điều chỉnh được tất cả những thứ mà chúng ta đang muốn đo. Le plus difficile, c'est de voir des vaisseaux avec des flux lents. Và rất là khó nếu mà khi nhìn thấy những cái mạch máu mà có cái dòng chảy chậm. Pour voir ces vaisseaux, il faut baisser cette PRF. Và cho nên là chúng ta phải giảm cho được cái PRF này. Mais en baissant la PRF, on va augmenter le bruit. Và nếu mà khi mà chúng ta giảm cái PRF này thì chúng ta lại làm tăng cái tiếng ồn lên. Et on aura une image qui sera beaucoup moins jolie. Và lúc đấy thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái hình ảnh của nó sẽ không đẹp. En revanche, lorsque l'on veut mesurer un flux dans un vaisseau rapide comme une artère, khi mà chúng ta muốn đo một cái tốc độ của một cái mạch máu ở trong động mạch, là il faut monter la PRF, voilà. Et ce qui vous permet d'avoir une image beaucoup plus claire parce qu'on n'aura plus les bruits des mouvements du fœtus, les bruits des parois, les bruits du liquide amniotique. Và lúc đấy thì chúng ta bắt buộc là phải nâng cao cái PRF để làm sao đấy chúng ta làm giảm được tất cả các tiếng ồn, cái cử động của thai nhi, cái cử động của cơ thể mẹ. Vous pouvez encore améliorer la qualité de l'image rendue en mettant des filtres. Ngoài ra thì để mà làm thế nào đấy để cho cái chất lượng cái hình ảnh đẹp thì chúng ta phải tăng cái bộ lọc lên. Ces filtres enlèvent toutes les fréquences basses. Và ne gardent que les fréquences élevées. Và chúng ta thấy rằng là với cái bộ lọc này thì nó sẽ loại bỏ hết tất cả những cái tần suất chậm và nó chỉ có đưa cái hình ảnh cái tần suất nhanh. Donc ça enlève le bruit. Và nó có thể làm xóa bỏ được cái tiếng ồn. Vous ne pouvez pas mettre de filtre lorsque vous mesurez des vitesses faibles dans des veines par exemple. Và chúng ta không thể nào loại bỏ cái bộ lọc này ở trong những cái mạch máu mà có tốc độ chậm, ví dụ như là ở trong tĩnh mạch. Quand vous travaillez en Doppler couleur ou en Doppler pulsé, khi mà chúng ta nếu mà làm trong cái Doppler màu hoặc là Doppler xung, pensez toujours à bien avoir vu le codage du sens du flux. Và đến lúc đấy thì bắt buộc là chúng ta phải quan tâm đến cái coda của cái dòng. La convention internationale est d'avoir du rouge
pour les flux qui s'approchent de la sonde et du bleu pour les flux qui s'éloignent de la sonde. La convention internationale Oui, est c'est ça. d'avoir un codage rouge pour les flux qui s'approchent de la sonde et un codage bleu pour les flux qui s'éloignent de la sonde. Với cái đồng thuận của thế giới thì người ta thấy rằng là với cái màu đỏ thì là đi gần đến đầu giò và màu xanh thì lại đi xa đầu giò. Mais normalement c'est le vert c'est proche du son et le rouge c'est loin du son. Tức là cái màu đỏ thì nó đang đi gần đầu giò và cái màu xanh thì đi xa đầu giò. Alors les principaux, on va regarder des exemples pour ça. Les principaux Doppler que vous allez pouvoir réaliser en obstétrique sont les artères de l'utérus de la maman, les artères ombilicales du fœtus, les artères cérébrales du fœtus et après beaucoup d'autres Doppler possibles. Có các cái trong cái Doppler để siêu âm của thai nhi thì có 3 cái Doppler chính mà chúng ta cần phải thăm dò. Cái thứ nhất là Doppler động mạch tử cung của người mẹ, cái thứ hai là Doppler của động mạch rốn và cái thứ ba là Doppler động mạch não. Ngoài ra thì còn có rất là nhiều các cái Doppler khác. Aujourd'hui, on va parler de cela et de celui-là. Doppler ombilical, Ombilicale, utérine, ombilicale et cérébrale, et le ductus venosus. Và hôm nay thì chúng ta sẽ nói về các cái Doppler của động mạch tử cung, động mạch rốn, động mạch não và ống Archimedes. Parce que les autres, personne ne sait les interpréter. Và còn những cái mạch máu khác, những cái Doppler khác thì không ai biết là làm thế nào để có thể đánh giá được. Alors le premier Doppler que l'on va étudier, ça va être le Doppler des artères utérines. Và cái Doppler đầu tiên mà chúng ta cần phải đánh giá thăm dò đấy chính là Doppler động mạch tử cung. Alors vous savez certainement que lors de la grossesse, le flux du placenta, la quantité de sang qui est déviée vers le placenta augmente. Và chúng ta thấy rằng là cái mạch máu của thai nhi thì nó rất là ảnh hưởng đến nếu mà khi mà cái bánh rau càng ngày càng sẽ phát triển. Et de façon et pour que ce flux se passe dans de bonnes conditions, il y a un envahissement du trophoblast, du myomètre utérin. Và chúng ta thấy rằng là để làm sao mà cái mạch máu có thể xâm nhập vào trong cái bánh rau mà có cái dòng chảy tốt nhất. Pardon, pas du myomètre, de la muqueuse utérine. Và thì làm sao đấy thì các cái gai rau nó phải xâm nhập được vào trong các cái cơ tử cung. Cet envahissement du trophoblast se passe en 2 vagues successives. Une première très tôt dans la grossesse, entre quelques semaines jusqu'à 13 semaines. Và cái xâm lấn của các cái bánh rau này vào trong cơ tử cung thì nó gồm có hai chu kỳ, 2 giai đoạn. Là cái thứ nhất là từ 13 semaines à 18 semaines, c'est ça? Et la deuxième de 13 à 18. La première dès le début de quelques semaines jusqu'à 13 et la deuxième de 13 à 18. Là cái lần thứ nhất là vào lúc mà giai đoạn đầu của thai kỳ và lần thứ hai là bắt đầu từ 13 cho đến 18 tuần. Le but de cet envahissement est d'arriver à une ouverture des vaisseaux et que ces vaisseaux deviennent complètement non résistifs. Il n'y a plus de résistance. Và chúng ta thấy rằng là cái mục đích của cái xâm lấn của các cái gai rau vào trong cái cơ tử cung của người mẹ để nhằm mục đích là gì? Làm thế nào đấy để mà nó không còn có sức cản của cái mạch máu này không bị sức cản nữa. La paroi des vaisseaux maternels est complètement détruite par le placenta pour qu'il y ait un débit continu et de grande quantité. Và chúng ta thấy rằng là các cái thành của cái mạch máu của người mẹ thì bị phá hủy bởi các cái gai rau và làm cho cái lưu lượng và cái tuần hoàn tốc độ của nó là tăng nhất có thể. Lorsque ça ne se passe pas bien et que les vaisseaux gardent une paroi qui a une résistance, eh bien, on arrive à des anomalies, des Doppler utérins et possiblement des anomalies de croissance. Và chúng ta thấy rằng là khi mà cái mạch máu này nó không được ở trong những điều kiện tốt, tức là nó không giãn mà nó vẫn giữ nguyên cái hình thái như lúc đầu, thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái phổ Doppler nó sẽ bệnh lý và cái thứ hai là thai sẽ bị ảnh hưởng đến cái sự phát triển. Le Doppler utérin
explore la baisse des résistances au niveau des artères spiralées lors de la colonisation de ces vaisseaux par le trophoblaste, par le placenta. Và chúng ta thấy rằng là cái thăm dò của Doppler này là trong cái việc là tìm cái chủ yếu là ở trong cái trở khám của cái mạch ở cái mạch máu xoắn ốc của động mạch tử cung do cái sự xâm lấn của các cái tế bào vai sau. Lorsque les parois est encore très épaisses, comme les artères normales, avec toutes les couches habituelles d'une artère, on a cette forme-là de Doppler. Khi mà cái thành mạch nó còn rất là dày với lại đầy đủ các cái lớp của cái thành mạch như thế này thì chúng ta sẽ thấy rằng là cái phổ Doppler là nó có hình dạng là hình hai đỉnh thế này. Cette forme, qui ressemble un petit peu à un dos de chameau, ou alors les montagnes de la baie de Halong, eh bien, on appelle ça un notch ici. Và cái hình ảnh này chính là cái hình ảnh như là cái núi hình ảnh của cái đồi núi mà đây thì người ta chỉ gọi chính là notch, đối lượng notch. Un notch, vous voyez, ça monte, la systole, et avant de redescendre, ça descend très bas, ça remonte et ça rebaisse. Và chúng ta thấy rằng là với cái tốc độ tâm du sau đấy thì sau tốc độ tâm du thì nó sẽ giảm xuống dần và sau đấy thì nó lại bắt đầu lại tăng lên. Et lorsque la paroi est complètement ouverte ici, lorsque on a une destruction normale des différentes couches par le trophoblaste, des différentes couches des parois artérielles, comme c'est là avec le vaisseau est gros, on a un flux qui monte et qui redescend et qui est très largement ouvert. Và chúng ta thấy rằng là khi mà các cái thành mạch máu của mẹ mà nó đã bị xâm lấn bởi các cái tế bào của vai rau rồi và nó đã mất cái lớp mà như là giải phẫu bình thường của nó thì chúng ta thấy rằng là cái mạch máu nó được mở rộng rất là to và trên cái hình ảnh siêu âm thì chúng ta nhìn thấy rằng là sóng tâm trương nó đi lên và nó bắt đầu đi xuống và cái khoảng cách giữa của giữa cái sóng này là rất là rộng. Alors, pour ceux qui font de la chirurgie gynécologique, vous connaissez certainement la topographie des artères utérines. Và nếu mà các cái nhà phụ khoa thì tất nhiên là biết được cái vị trí giải phẫu của cái động mạch tử cung. Les artères utérines naissent des artères hypogastriques ou artères iliaques internes. Và chúng ta thấy rằng là cái động mạch tử cung thì được xuất phát bởi cái động mạch hạ vị. Elles font une boucle au niveau du col de l'utérus avant de remonter le long des parois latérales de l'utérus. Và nó nằm ở cái vị trí gần cổ tử cung và sau đấy thì nó đi lên dọc theo cái thân tử cung. Et donc, ce que l'on va chercher à voir, c'est le croisement entre cette artère utérine et l'artère hypogastrique. Và chúng ta thấy rằng là có cái sự bắt chéo giữa cái động mạch tử cung và động mạch hạ vị. Iliaque interne, c'est ça? Hoặc là động mạch chậu anh đét của externe. Interne. Vì đó động mạch chậu trong hay động mạch chậu ngoài, động mạch chậu trong. C'est ma faute. Và ông hỏi đấy lỗ tai ông không thể tạo được gì. Il est iliaque interne ou hypogastrique. Đây là động mạch chậu trong hay là động mạch chậu ngoài? Alors, lorsque l'on mesure ce Doppler, on commence par voir, reviens en arrière une diapo, ça va. Première chose à faire, c'est de regarder en Doppler couleur ou en Doppler énergie. Và để mà đo cái động mạch tử cung này thì đầu tiên là chúng ta phải sử dụng hoặc là Doppler màu hoặc là Doppler năng lượng. De vérifier la position de l'artère utérine. Và đánh giá được, kiểm tra lại được cái vị trí của cái động mạch tử cung. Une fois que l'on a vérifié la position de l'artère utérine, on peut mettre la visée Doppler. Et vous voyez ici qu'on a une boîte de couleurs avec le codage dans le bon sens, c'est-à-dire rouge qui s'approche de la sonde, bleu qui s'éloigne de la sonde et la petite visée Doppler au niveau du vaisseau. Khi mà chúng ta đã định vị được cái vị trí của cái Doppler động mạch tử cung rồi với lại là cái cửa sổ màu của Doppler màu như thế này thì chúng ta thấy cái hình ảnh hiển thị ở trên biểu hiện ở trên cái màn hình là cái màu đỏ là nó đi gần với đi về theo hướng của đầu giò và cái màu xanh này là nó đi xa của hướng đầu giò. Et l'on mesure 3 ou 4 systoles de l'artère utérine. Và cái đo đấy là chúng ta sẽ đo được là 4 đỉnh tâm thu, 3 hoặc là 4 đỉnh tâm. Sur un spectre de Doppler pulsé comme celui-ci, on peut faire plusieurs mesures de plusieurs index.
Và với cái Doppler xung như thế này thì người ta có thể đo được rất là nhiều chỉ số. On peut mesurer par exemple l'index de résistance, le resistance index en anglais, qui est défini par la différence entre la systole moins la diastole divisé par la systole. Systole moins diastole divisé par systole. Và chúng ta thấy rằng là với cái Doppler động mạch tử cung người ta có thể đo được cái sức cảm của chỉ số sức cảm của nó thì là tính bằng cái gì? Bằng cái đỉnh tâm thu trừ đi là tâm trương và sau đấy chia cho đỉnh tâm thu. On peut aussi mesurer des rapports plus compliqués que l'on utilise le plus souvent aujourd'hui, que son index de pulsatilité. Và cái thứ hai mà người ta có thể đo đấy là đo cái chỉ số xung mà bây giờ càng ngày người ta càng hay sử dụng. L'index de pulsatilité est souvent plus sensible pour le diagnostic des anomalies de Doppler en général. Và chúng ta thấy rằng là với cái chỉ số xung này thì nó có thể là có cái giá trị nhạy hơn trong cái Doppler. Mais il faut un ordinateur pour le calculer. Nhưng mà đều với cái Doppler xung này thì cần phải với cái chỉ số xung này thì chúng ta cần phải dùng cái máy tính để đánh giá. Il faut un ordinateur pour calculer la vitesse moyenne parce qu'il faut faire l'intégrale, l'air sous la courbe de tout le spectre. Vì chúng ta thấy rằng là chúng ta phải tính được cái tốc độ trung bình của cái dòng máu này. Et donc, on fait la systole moins la diastole, comme pour le résistance index, mais non pas divisé par la systole, mais par la vitesse moyenne. Vì chúng ta thấy rằng là với cái chỉ số xung này thì chúng ta cũng dùng sóng với tốc độ tâm thu trừ đi tốc độ tâm tương, nhưng mà không phải là chia cho tốc độ tâm thu mà lại chia cho là tốc độ trung bình. Regardons des aspects pathologiques de cette artère utérine. Và bây giờ chúng ta xem cái hình ảnh bệnh lý của động mạch tử cung. Lorsque l'on est au deuxième trimestre, l'invasion trophoblastique aurait déjà dû avoir lieu. Lorsqu'on est au deuxième trimestre, l'invasion du placenta des vaisseaux de la mère aurait déjà dû être finie. Và chúng ta thấy rằng là khi mà ở quý 2 của thai kỳ thì các cái xâm lấn của các cái gai rau của bánh rau vào cái mạch máu của người mẹ gần như là đã ngừng lại. Et si vous vous rappelez le schéma que je vous ai montré il y a 4 ou 5 diapos, reviens en arrière, ça s'il te plaît. Encore. Là. Lorsque l'invasion trophoblastique est finie et que les vaisseaux sont largement ouverts, on doit avoir un spectre utérin qui est comme celui-là. Và khi mà cái xâm lấn của các cái gai rau vào cái mạch máu của người mẹ vào cái của người mẹ đã hoàn thiện thì chúng ta sẽ thấy có một cái phổ Doppler bình thường của động mạch tử cung là cái hình ảnh như thế này. Alors revenons à la diapo. Merci. Vous voyez qu'ici, au deuxième trimestre, on observe un spectre qui nous fait comprendre que le placenta n'a pas fait son travail d'ouvrir les vaisseaux de la maman. Và nếu mà ở quý 2 của thai kỳ chúng ta có cái hình ảnh của Doppler động mạch tử cung như thế này thì đồng nghĩa rằng là các cái gai rau nó không xâm lấn vào các cái làm cho không làm đủ cái nhiệm vụ của mình, tức là làm mở rộng cái mạch máu của người mẹ. On a ici encore les montagnes de la baie de Halong. Và chúng ta nhìn thấy đây là cái hình ảnh núi đồi của Vịnh Hạ Long. C'est ce que l'on appelle un notch. Un notch parce que après la systole, ça baisse avant de remonter. Và chúng ta thấy rằng là cái hình ảnh này nốt vì là sau khi mà của cái hình ảnh tâm thu thì trước khi mà nó lên nó hạ xuống thì sau đấy nó lại nâng lên. Voici les différents aspects que l'on peut avoir sur une artère utérine. Và đây là có những cái hình ảnh khác nhau của cái Doppler động mạch tử cung. Normalement, on doit avoir cet aspect-là. Bình thường ra thì chúng ta nhìn thấy rằng là hình ảnh của Doppler động mạch tử cung chính là cái hình ảnh này. Dès la fin du premier trimestre. On doit avoir cet aspect-là dès la fin du premier trimestre. Và thì chúng ta thấy rằng là có thể nhìn thấy cái quan sát được cái hình ảnh này từ khi mà trong 3 tháng đầu. Parfois, certaines patientes n'ont pas encore ça. Elles ont encore des images comme celle-là au premier trimestre. Đôi khi thì có những cái bệnh nhân là không có ngay được cái hình ảnh Doppler động mạch tử cung như thế này mà người ta có cái Doppler động mạch tử cung như thế này. Mais au deuxième trimestre, d'avoir une image comme ça est anormal. Còn nếu mà ở trong 3 tháng đầu mà có cái hình ảnh như thế này thì vẫn có thể là bình thường, nhưng mà nếu ở trong 3 tháng giữa mà nhìn thấy hình ảnh như thế này thì lại không bình thường nữa. C'est ce que
que l'on appelle le notch, à la fois ici et ici. Vous voyez qu'il y a ici la petite incisure, ici la petite indentation. Và chúng ta gọi đấy là hình ảnh nốt hay là hình ảnh vết khuyết. Alors il y a plusieurs choses à regarder dans un Doppler en général. Il y a pour le Doppler de l'artère utérine spécifiquement le notch. Và có rất là nhiều thứ mà chúng ta cần phải quan sát ở đây. Cái thứ nhất là chúng ta nhìn thấy cái notch. Et ça c'est l'échographiste qui dit s'il y a ou s'il n'y a pas de notch. C'est pas la machine. Mà cái hình ảnh này thì chỉ có bác sĩ siêu âm nói rằng là có notch hay không phải là máy nói mà là bác sĩ siêu âm nói. La machine, c'est qu'elle va vous dire, c'est justement l'index dont on a parlé, soit l'index de résistance, soit l'index de pulsatilité. La machine va le calculer. Và máy thì có thể nói được các cái chỉ số hoặc là chỉ số trở kháng hoặc là chỉ số xung. Vous pouvez avoir des patientes avec pas de notch et un index de résistance qui est tout bas parce que vous voyez qu'ici la diastole est très faible. Và chúng ta thấy rằng là đôi khi thì chúng ta nhìn thấy rằng là cái chỉ số là chỉ số trở kháng của nó rất là thấp vì rằng cái tốc độ tâm xương của nó cũng rất là giảm. Vous pouvez avoir des patientes avec un notch mais un index de résistance normal. Đôi khi chúng ta cũng nhìn thấy rằng là với có những cái hình ảnh là có notch nhưng mà đều cái chỉ số trở kháng của nó cũng thấp. Et des patientes qui vont présenter à la fois un notch et un index de résistance élevé. Có một cái hình ảnh nữa là vừa có notch và cái chỉ số trở kháng vẫn là tăng. Ce cas de figure-là et ce cas de figure-là sont rares. Ceux-là. Ouais. Hai hình ảnh này thì thường là hiếm gặp. Le plus fréquemment, soit c'est normal, soit il y a un notch et une résistance élevée. Thường thì hoặc là cái hình ảnh Doppler của nó bình thường, hoặc là thường là có nốt và cái chỉ số trở kháng của nó tăng cao. Alors quand vous faites votre mesure des Doppler des artères utérines, il existe des valeurs normales dans la population générale de cette mesure. Và chúng ta sẽ thấy rằng là có các cái chỉ số bình thường của các cái Doppler của động mạch tử cung. Vous avez ici une publication de Gomez en 2008 qui donne des centiles, des percentiles, le 5e, le 50e et le 95e percentile pour toutes les semaines d'aménorrhée de la grossesse. Và đây là chúng ta thấy rằng là chỉ số xung của động mạch tử cung mà được nghiên cứu theo phải của Gomez vào năm 2008. Đây là các cái giá trị bình thường của nó ở tùy theo các tuổi thai từ 11 tuần cho đến tuổi thai 41 tuần. Ce que l'on représente ici, c'est l'index de pulsatilité. Và đây là cái chỉ số xung và chúng ta thấy rằng là chỉ số của nó thì hoặc là ở đường 5 Becquerel hoặc là 50 Becquerel hoặc là 95 Becquerel. Rappelez-vous, le notch, c'est l'échographiste qui décide s'il y a ou s'il n'y a pas. L'index de pulsatilité, c'est l'ordinateur qui le calcule et qui le met sur la courbe normale. Và chúng ta tôi nhắc lại với các bạn rằng là bác sĩ người siêu âm sẽ nói rằng là Doppler là có nốt hay là không có nốt và máy thì sẽ tính được các cái chỉ số về chỉ số xung của nó. Alors aujourd'hui, on n'utilise plus beaucoup les valeurs, les percentiles de l'index de pulsatilité de l'artère utérine. Và bây giờ thì người ta sử dụng rất là nhiều cái chỉ số xung của động mạch tử cung. Parce qu'on sait aujourd'hui que le plus intéressant, et je vais vous le montrer après, c'est la présence de notch. Và on utilise plus beaucoup. C'est moins. Tức là ông nói rằng là bây giờ cái chỉ số xung của động mạch tử cung này thì càng ngày càng ít sử dụng và thường là người ta chỉ hay nhìn vào cái nốt, dấu hiệu nốt. En revanche, l'index de pulsatilité est de plus en plus utilisé pour le dépistage des maladies de la grossesse, des maladies hypertensives de la grossesse. Nhưng mà cái chỉ số xung của cái Doppler động mạch tử cung thì người ta chỉ sử dụng rất là nhiều để chẩn đoán các cái bệnh lý về tiền sản giật. Comme on fait aujourd'hui, et ça c'est des données qui sont très récentes, on utilise des multiples de la médiane. Và chúng ta thấy rằng là bây giờ người ta sử dụng rất là nhiều đấy là cái chỉ số trung vị. Et donc c'est plus tellement le 5e ou le 95e percentile qui sont intéressants, c'est juste la médiane à tous les trimestres. Premier trimestre, deuxième trimestre, troisième trimestre. Và chúng ta thấy rằng là ví dụ như là chỉ số percentile là 5 hoặc là 50 thì người ta sử dụng là ví dụ như là vào cái tuổi thai là đầu 3 quý đầu, quý giữa và quý cuối.
Et ce que vous voyez, c'est que plus le temps passe dans la grossesse, plus l'index de pulsatilité est bas. Và chúng ta thấy rằng là với tuổi thai ngày càng lớn thì cái chỉ số xung của nó ngày càng thấp. Et rappelez-vous, l'index de pulsatilité, c'est le contraire de la résistance du placenta. Và chúng ta thấy rằng là chỉ số xung thì nó ngược lại với lại sở kháng của bánh rau. C'est-à-dire que plus on avance dans la grossesse, plus le placenta ouvre les vaisseaux de la maman et permet un gros débit de sang pour faire grossir le bébé. Vì chúng ta thấy rằng là khi mà tuổi thai càng lớn bao nhiêu thì cái bánh răng lại càng bánh rau nó càng xâm lấn vào cái cơ tử cung nhiều, thì lúc đấy thì các cái mạch máu này lại càng mở ra nhiều và cái lưu lượng tuần hoàn vào lại càng lớn. Alors maintenant qu'on a la médiane, qu'est-ce que c'est qu'un multiple de la médiane? Eh bien, si vous avez une personne qui a une valeur ici, vous divisez la valeur observée par la valeur médiane dans la courbe que vous avez choisie. Và chúng ta thấy cái gì là cái chỉ số trung vị? Đấy là khi mà chúng ta đánh giá một cái chỉ số của cái chỉ số xung của động mạch tử cung, xong rồi chúng ta nhân với cái giá trị trung bình của nó thì chúng ta ra được cái chỉ số trung vị. Quelqu'un qui a deux multiples de la médiane, si par exemple ici on a une valeur normale observée de 1 pour une échographie de 22 semaines ou 24 semaines, la valeur c'est 1 à peu près. Ví dụ như là ở cái tuổi thai là 25 tuần chẳng hạn thì cái chỉ số trung vị của nó là khoảng tương đương với bằng 1. Si vous observez un index de pulsatilité chez une patiente à 22 semaines d'aménorrhée qui est à 1,5, vous avez une patiente qui a un index de pulsatilité à 1,5 multiple de la médiane. Và trước khi mà chúng ta nhìn thấy rằng cái chỉ số trung vị của cái thai mà tuổi thai là 22 tuần chẳng hạn, mà cái chỉ số trung vị của nó là 1,5. Si par exemple